Nhật Bản là đất nước mà ở đó, việc từ chức không chỉ là một hành động khô khan mà còn là một biểu tượng văn hóa, một câu chuyện về danh dự, trách nhiệm và lòng trung thành. Nếu bạn đã từng nghe về những CIO hay chính trị gia Nhật Bản đứng lên cúi đầu xin lỗi trước công chúng rồi tự nguyện rời ghế, bạn sẽ thấy tò mò. Tại sao họ lại làm như vậy? Điều gì khiến một người sẵn sàng từ bỏ quyền lực, danh tiếng chỉ vì một sai lầm, đôi khi còn chẳng phải do họ trực tiếp gây ra? Để hiểu tại sao người Nhật coi từ chức là một việc thiêng liêng, chúng ta cần phải quay về thời kỳ phong kiến, thời của những samurai, những chiến binh sống vì danh dự. Trong văn hóa samurai, danh dự là thứ quan trọng hơn cả mạng sống. Nếu một samurai thất bại trong việc làm nhiệm vụ, làm mất mặt chủ nhân hay gây tổn hại đến gia tộc, họ sẽ chọn cách tự xử. Nghe rất ghê rợn, nhưng đó là cách họ chứng minh lòng trung thành và trách nhiệm tuyệt đối của mình. Tinh thần này không biến mất khi Nhật Bản hiện đại hóa vào thời kỳ Minh Trị, tức là cuối thế kỷ 19. Khi Nhật Bản chuyển từ xã hội phong kiến sang công nghiệp, tinh thần này được chuyển hóa thành một dạng mới, đó là trách nhiệm tập thể và lòng trung thành với tổ chức. Trong các công ty, trường học hay chính phủ, lãnh đạo không chỉ chịu trách nhiệm cho hành động của riêng lãnh đạo mà còn cho cả những gì xảy ra trong vùng ảnh hưởng của họ. Nếu một công ty gặp phải scandal, trường học có vấn đề hay đất nước xảy ra khủng hoảng, người đứng đầu thường cảm thấy họ phải đứng ra nhận lỗi, dù lỗi đó không hẳn là của họ. Cộng thêm một yếu tố nữa là áp lực xã hội. Ở Nhật, niềm tin của công chúng là một thứ cực kỳ quý giá. Nếu một tổ chức mất niềm tin, cả hệ thống có thể bị lung lay. Vì vậy, khi có scandal, công chúng và truyền thông Nhật không chỉ đòi hỏi lời xin lỗi mà còn mong đợi một hành động cụ thể. Và từ chức chính là hành động mạnh mẽ nhất để nói rằng tôi chịu trách nhiệm, tôi xin lỗi và tôi sẽ trả giá. Nhưng trước khi đi vào câu chuyện thực tế, mình muốn các bạn hiểu rõ từ chức trong văn hóa Nhật là như thế nào. Từ chức nó không chỉ đơn giản là bỏ việc hay là nghỉ làm việc khác. Ở Nhật, từ chức là một nghi thức, gần như là một buổi công khai của sự ăn năn. Khi một lãnh đạo từ chức, họ thường tổ chức họp báo, đứng trước hàng chục máy quay, cúi đầu thật sâu và nói lời xin lỗi chân thành. Cúi đầu ở đây không chỉ là phép lịch sự, mà còn là cách để thể hiện sự hối lỗi và tôn trọng với những người bị ảnh hưởng. Đó là khách hàng, đó là cổ đông, đó là nhân viên. Hơn nữa, từ chức ở Nhật không luôn đồng nghĩa với việc tôi sai. Đôi khi, lãnh đạo từ chức để bảo vệ danh tiếng của tổ chức hoặc để mở đường cho người khác giải quyết vấn đề. Nó giống như khi một samurai hy sinh bản thân để cứu cả đội, một hành động mang tính biểu tượng hơn là thực dụng. Một điểm thú vị nữa là văn hóa này không chỉ áp dụng cho chính trị gia hay những nhà lãnh đạo doanh nghiệp. Ngay cả những người ở vị trí thấp hơn như hiệu trưởng của một trường học hay một trưởng phòng cũng có thể từ chức nếu mà tổ chức mà họ quản lý gặp vấn đề. Điều này tạo nên một xã hội mà trách nhiệm cá nhân và tập thể luôn được đặt lên hàng đầu. Bây giờ thì hãy cùng nhau điểm qua một vài câu chuyện thực tế từ các tập đoàn Nhật Bản. Những vụ việc này không chỉ nổi tiếng mà còn cho thấy văn hóa từ chức được áp dụng như thế nào trong thế giới doanh nghiệp hiện đại. Năm 2015, Toshiba, một trong những tập đoàn công nghệ lớn nhất Nhật Bản, bị phanh phui một scandal chấn động. Họ đã làm giả báo cáo tài chính và họ đã thổi phồng lợi nhuận lên tới 1,2 tỷ đô la Mỹ trong suốt 7 năm. Vụ việc này không chỉ là một cú sốc cho ngành công nghiệp Nhật Bản mà còn làm mất lòng tin của cổ đông, khách hàng và cả thế giới. Khi sự thật được đưa ra ánh sáng, CIO Hisao Tanaka đã làm điều mà bất kỳ lãnh đạo nào cũng sẽ làm ở Nhật Bản. Ông tổ chức một buổi họp báo, cúi đầu xin lỗi và tuyên bố từ chức. Không chỉ ông Tanaka mà một loạt những lãnh đạo cao cấp khác, gồm cả cựu chủ tịch cũng từ chức theo. Họ không trực tiếp tham gia làm sổ sách, nhưng với tư cách là người đứng đầu, họ phải chịu trách nhiệm. Điều thú vị là sau khi từ chức, Toshiba bắt đầu một quá trình cải tổ mạnh mẽ. Các lãnh đạo mới được bổ nhiệm, quy trình kiểm toán được siết chặt và công ty dần lấy lại niềm tin. Vụ việc này cho thấy từ chức không chỉ là xin lỗi mà từ chức còn là một bước để mở đường cho sự thay đổi. Một sự việc khác cũng đình đám không kém đó là scandal của Olympus, hãng máy ảnh nổi tiếng với những chiếc máy ảnh mà nhiều người Việt Nam cũng đã sử dụng. Năm 2011, Olympus bị phát hiện đã che giấu khoản lỗ hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ thông qua các giao dịch tài chính mờ ám những năm 1980. Vụ việc này bị phanh phui bởi chính CEO mới của công ty, ông Michael Woodford, một người Anh, điều hiếm thấy ở Nhật. Vì các công ty lớn thường do người Nhật lãnh đạo. Ông này phát hiện ra sự thật và cố gắng công khai, nhưng ban lãnh đạo Olympus đã sa thải ông để bịt miệng. Tuy nhiên câu chuyện không dừng lại, truyền thông quốc tế và Nhật Bản vào cuộc, sự thật dần lộ ra. Cuối cùng là chủ tịch Kikukawa và một số giám đốc điều hành khác buộc phải từ chức. Họ tổ chức họp báo, cúi đầu xin lỗi, rời khỏi công ty trong sự nhục nhã. Vụ Olympus là một ví dụ điển hình cho thấy áp lực xã hội ở Nhật mạnh mẽ đến mức nào.
Ngay cả khi ban đầu ban lãnh đạo cố che đậy, họ không thể chống lại làn sóng chỉ trích từ công chúng và truyền thông. Từ chức trong trường hợp này là cách duy nhất để công ty có cơ hội làm lại từ đầu. Một câu chuyện khác cũng rất thú vị đó là về Japan Airlines, tức là JAL, hãng hàng không quốc gia Nhật Bản. Năm 2010, hãng này nộp đơn xin phá sản với khoản nợ khổng lồ là 25 tỷ đô, trở thành một trong những vụ phá sản lớn nhất trong lịch sử đất nước Nhật Bản. Nguyên nhân là do quản lý yếu kém, cạnh tranh gay gắt và khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Người đứng đầu hãng hàng không lúc đó là chủ tịch Nisumatsu, một nhân vật rất đặc biệt. Trước khi phá sản, ông đã tự nguyện cắt giảm lương của mình xuống mức tối thiểu, từ chối các đặc quyền như là xe công ty và thậm chí đi làm bằng xe buýt, đi làm bằng tàu điện để chia sẻ khó khăn với nhân viên. Khi công ty phá sản, ông từ chức để chịu trách nhiệm. Trong buổi họp báo, ông cúi đầu thật sâu xin lỗi hành khách, nhân viên và cổ đông vì đã không thể cứu được công ty. Điều đáng nói là sau khi từ chức, ông không biến mất. Ông tiếp tục hỗ trợ quá trình tái cơ cấu của công ty từ hậu trường và chỉ vài năm sau, nó đã quay trở lại mạnh mẽ, trở thành một trong những hãng hàng không hàng đầu thế giới. Câu chuyện của ông Nisumatsu không chỉ là minh chứng cho việc từ chức ở Nhật, không chỉ là bỏ cuộc, mà là cách để thể hiện lãnh đạo cho thấy lòng tự trọng và mở đường cho tương lai. Cuối cùng hãy nói về Mitsubishi Motors, một hãng xe hơi nổi tiếng của Nhật. Trong giai đoạn 2000 đến 2004, Mitsubishi bị phanh phui vì che giấu các lỗi kỹ thuật nghiêm trọng trong xe của mình. Những lỗi này đã gây ra tai nạn, làm tổn hại đến hành khách và phá hủy niềm tin và thương hiệu. Scandal này kéo dài nhiều năm và mỗi lần bị phát hiện, lãnh đạo của Mitsubishi lại phải đứng ra xin lỗi. Chủ tịch và nhiều giám đốc điều hành đã từ chức trong giai đoạn này để chịu trách nhiệm. Họ họp báo cúi đầu, cam kết cải thiện chất lượng sản phẩm. Dù điều này khiến Mitsubishi mất nhiều thị phần, việc lãnh đạo từ chức đã giúp công ty tránh được sự chỉ trích nặng nề hơn từ công chúng. Qua những câu chuyện trên, bạn có thể thấy văn hóa từ chức ở Nhật không giống với bất kỳ nơi nào khác ở trên thế giới. Nhưng tại sao nó lại đặc biệt đến vậy? Ở Nhật, khái niệm trách nhiệm tập thể là cực kỳ quan trọng. Lãnh đạo không chỉ chịu trách nhiệm cho hành động của mình mà còn cho cả tổ chức. Nếu nhân viên cấp dưới làm sai hay công ty gặp khủng hoảng, người đứng đầu cảm thấy họ phải đứng ra nhận lỗi. Điều này có thể hơi khác với nhiều nền văn hóa phương Tây, nơi người ta thường cố đổ lỗi hoặc bảo vệ vị trí của mình, mà chẳng nói đâu xa phương Đông cũng nhiều chỗ như vậy. Danh dự ở Nhật là một giá trị cốt lõi. Khi một lãnh đạo từ chức, họ không chỉ bảo vệ danh tiếng của công ty mà còn bảo vệ danh dự cá nhân. Việc cúi đầu xin lỗi và rời đi là cách để họ nói rằng tôi không trốn tránh, tôi đối mặt với sai lầm. Người Nhật rất coi trọng niềm tin. Khi một công ty hay một tổ chức làm sai, công chúng không chỉ muốn lời xin lỗi mà còn muốn thấy hành động cụ thể. Và từ chức chính là cách rõ nhất để chứng minh sự chân thành. Nếu mà lãnh đạo không từ chức chẳng hạn, truyền thông và công chúng sẽ tiếp tục chỉ trích, khiến tình hình tệ hơn. Trong kinh doanh, đặc biệt là ở Nhật, lòng tin của khách hàng là yếu tố sống còn. Những công ty như là Toshiba, Olympus hay Mitsubishi biết rằng nếu mà không xử lý những vấn đề này một cách minh bạch, họ sẽ mất khách hàng mãi mãi. Từ chức là cách để nói rằng chúng tôi nghiêm túc và chúng tôi sẽ thay đổi. Dù văn hóa từ chức rất đáng ngưỡng mộ nhưng nó cũng có những mặt trái. Một số người cho rằng việc lãnh đạo từ chức đôi khi chỉ là để xoa dịu công chúng mà không thực sự giải quyết vấn đề gì. Ví dụ trong một số trường hợp, lãnh đạo từ chức nhưng vẫn giữ vai trò cố vấn hoặc quay lại công ty dưới một danh nghĩa khác. Hơn nữa, việc từ chức quá thường xuyên có thể gây ra bất ổn cho một tổ chức. Khi một nhà lãnh đạo giỏi từ chức vì scandal không phải do họ gây ra, công ty có thể mất đi một người tài. Một số nhà phê bình cũng cho rằng văn hóa này đôi khi quá khắt khe, khiến lãnh đạo sợ mắc sai lầm và họ chẳng cần phải đổi mới. Tuy nhiên nhìn chung, văn hóa từ chức vẫn là một phần không thể tách rời của Nhật Bản. Nó phản ánh một xã hội coi trọng trách nhiệm, danh dự và lòng tin, những giá trị mà nhiều nơi trên thế giới có thể học hỏi. Vậy thì chúng ta học được gì từ văn hóa từ chức của Nhật Bản? Đó là trách nhiệm, đó là lòng trung thành. Ở Nhật, từ chức không phải là thất bại, từ chức là dũng cảm. Một cách để nói tôi sai, tôi xin lỗi và tôi sẵn sàng trả giá. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về văn hóa từ chức của Nhật Bản? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.